Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, ngọt ngào như kẹo bông trong sinh nhật ấm áp của anh. Đêm sinh nhật của Hứa Khải năm nay không phải là một buổi tiệc xa hoa, không pháo sáng, không đèn màu chói lóa, chỉ có ánh nến vàng dịu dàng, tiếng nhạc ra khe khẽ và nụ cười của Đàm Tùng Vận người khiến mọi thứ xung quanh trở nên lung linh hơn. Năm nay, Hứa Khải đón tuổi mới trong không khí riêng tư tại một nhà hàng nhỏ nằm trên tầng cao của khách sạn ở Bắc Kinh. Không gian được trang trí tinh tế, hoa hồng trắng, ánh đèn vàng và vài cánh hoa được rải trên bàn tiệc. Bên ngoài cửa kính, thành phố lung linh ánh đèn, phản chiếu qua ly rượu vang đỏ sóng sánh. Và giữa khung cảnh ấy, cô gái nhỏ Đàm Tùng Vận người mà Hứa Khải đã từng gọi đùa là nốt nhạc vui của cuộc đời anh, xuất hiện khi mọi người còn đang mải chụp ảnh, trò chuyện. Đàm Tùng Vận lặng lẽ bước đến bàn, trên tay cầm một chiếc bánh kem nhỏ màu trắng sữa không cầu kỳ, không rực rỡ, chỉ được trang trí bằng một ngôi sao vàng nhỏ ở giữa. Cô mỉm cười, giọng khẽ mà đủ để anh nghe rõ, em biết anh không thích quá ồn ào, nên em chỉ chuẩn bị một chút thôi, nhưng là do em tự làm đấy. Hứa Khải thoáng sững người, anh từng nghĩ cô sẽ đến tay không, hoặc chỉ gửi tin nhắn chúc mừng như bao đồng nghiệp khác, nhưng nhìn thấy chiếc bánh nhỏ ấy đơn giản mà chứa cả tấm lòng anh bỗng không nói nên lời. Anh nhìn cô, ánh mắt dừng lại ở những ngón tay dính chút kem trên mép đĩa, giọng khẽ khàng mà ấm áp, chỉ cần em đến là món quà lớn nhất rồi. Khoảnh khắc ấy, Đàm Tùng Vận bật cười, tiếng cười của cô lan nhẹ khắp căn phòng trong trẻo, hồn nhiên khiến tim người nghe cũng rung theo. Sau khi cắt bánh, mọi người bắt đầu hát mừng sinh nhật, nhưng ngay khi bản nhạc Happy Birthday kết thúc, tiếng piano vang lên là bài La Vie en Rose mà Đàm Tùng Vận đã bí mật chuẩn bị. Cô ngồi xuống cạnh cây đàn, ánh sáng nhẹ chiếu lên khuôn mặt dịu dàng, ngón tay nhỏ nhắn lướt trên phím đàn, và giọng cô vang lên, ấm áp, mộc mạc. Anh ơi, hôm nay là sinh nhật anh, nhưng em lại cảm thấy chính em mới là người được tặng quà. Vì anh vẫn ở đây, vẫn mỉm cười và vẫn khiến thế giới của em trở nên yên bình đến lạ. Cả căn phòng bỗng im lặng, không ai nói gì, chỉ có ánh nhìn của Hứa Khải sâu như đại dương, dõi theo từng lời cô hát. Và rồi, khi bài hát kết thúc, anh đứng dậy, đi đến bên cô, không nói một lời, anh khẽ ôm cô vào lòng. Cử chỉ ấy giản dị nhưng khiến tất cả mọi người đều mỉm cười, vì ai cũng hiểu, giữa hai người ấy, chẳng cần nói gì thêm, cảm xúc đã quá rõ ràng. Hứa Khải thổi nến, ngọn lửa nhỏ khẽ tắt, khói bay mờ ảo trong ánh sáng. Đàm Tùng Vận nhìn anh, hỏi khẽ, anh ước gì thế? Anh nhìn cô, nụ cười nửa như đùa, nửa như thật. Nếu nói ra sẽ không linh nghiệm đâu, nhưng điều ước này có liên quan đến em. Cô khẽ cúi đầu, mặt đỏ lên, cười nhẹ. Anh lại đùa nữa, nhưng Hứa Khải không cười. Anh nhìn sâu vào mắt cô, nói chậm rãi, từng chữ rõ ràng, không đùa đâu, em biết không, từ khi gặp em, anh chẳng muốn cầu mong gì khác, chỉ mong năm nào sinh nhật anh, em cũng sẽ ở bên. Không khí bỗng trở nên yên tĩnh đến lạ, ánh nến phản chiếu trong mắt hai người lung linh, dịu dàng, như gom cả vũ trụ nhỏ vào trong đó. Khi buổi tiệc kết thúc, phần lớn bạn bè đã ra về. Trên ban công nhà hàng, ánh đèn đường soi bóng hai người đứng sát nhau, bên dưới là dòng xe tấp nập, còn trên cao chỉ có họ và bầu trời sao. Đàm Tùng Vận khoác chiếc áo mỏng, tay cầm cốc nước nóng. Hứa Khải bước tới, nhẹ nhàng choàng chiếc áo khoác của mình lên vai cô. Cô ngẩng lên, khẽ nói, anh không sợ lạnh à? Anh mỉm cười, lạnh thì còn có em, ấm rồi. Câu nói khiến cô ngẩn người, rồi cả hai cùng bật cười. Tiếng cười hòa lẫn trong gió đêm, mang theo hương thơm hoa nhài thoảng nhẹ. Một lát sau, anh khẽ nói giọng không lớn, nhưng từng từ như rơi vào tim cô. Em biết không, khi mọi người chúc mừng anh chỉ nghĩ đến một điều, rằng mình thật may mắn vì được gặp em, vì có em trong đời. Đàm Tùng Vận im lặng, chỉ khẽ gật đầu. Giữa đêm Bắc Kinh, cô dựa vào vai anh, ánh mắt khép lại an yên, dịu dàng, như thể thế giới ngoài kia không còn quan trọng nữa. Sáng hôm sau, mạng xã hội bùng nổ, những bức ảnh từ bữa tiệc riêng tư được chia sẻ khắp nơi. Hứa Khải cười khi nhìn Đàm Tùng Vận cắt bánh, Đàm Tùng Vận ngồi đánh piano, tóc buông nhẹ, ánh mắt rạng rỡ. Và đặc biệt là tấm ảnh anh ôm cô sau bài hát khoảnh khắc đốn tim hàng triệu người. Hashtag thăng sinh nhắt qua Khải nhanh chóng leo lên top 1 Weibo, bình luận tràn ngập lời chúc và cả lời ghen tị, trông họ như hai người đang yêu thật sự. Đàm Tùng Vận chính là món quà tuyệt nhất mà Hứa Khải nhận được. Ngay cả các fan lâu năm của cả hai cũng phải thừa nhận, nếu đây là diễn thì họ đang diễn quá giỏi, còn nếu là thật thì cầu chúc họ mãi hạnh phúc như thế. Đêm ấy, sau khi mọi thứ kết thúc, Hứa Khải đăng lên trang cá nhân chỉ một dòng ngắn ngủi, cảm ơn vì đã đến, vì đã mang theo nụ cười, không tag ai, không hashtag, không biểu tượng. Nhưng chỉ vài phút sau, Đàm Tùng Vận bình luận dưới bài viết bằng một biểu tượng duy nhất, không ai cần nói thêm, người ta chỉ biết rằng sinh nhật của Hứa Khải năm nay không chỉ là cột mốc của tuổi mới, mà còn là khoảnh khắc mà anh nhận ra tình cảm mình dành cho cô đã không thể giấu được nữa. Và trong ánh đèn đêm Bắc Kinh, khi thành phố ngủ yên, có hai người vẫn còn ngồi bên nhau, nói về những ước mơ nhỏ, về những chuyến đi xa, và về một tương lai có tên. Chúng ta, sinh nhật không chỉ là ngày đón tuổi mới, mà là dịp để nhìn lại ai đã ở bên cạnh ta trong suốt chặng đường.
với Hứa Khải, năm nay anh đã biết món quà quý nhất không phải bánh, không phải hoa, mà là nụ cười của Đàm Tùng Vận trong ánh nến lung linh ấy. Anh đã từng nhận nhiều món quà sinh nhật nhưng chỉ có lần này, anh thấy tim mình thực sự được mở ra. Vì em ở đây và em chính là điều ước anh đã thầm mơ suốt bao năm qua. Sau sinh nhật, chuyến đi bí mật của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận tại Đà Lạt đêm Bắc Kinh vừa khép lại trong ánh nến vàng thì sáng sớm hôm sau, Hứa Khải âm thầm rời khỏi khách sạn, tay xách một chiếc vali nhỏ. Không ai biết anh đi đâu, thậm chí cả quản lý cũng chỉ nhận được một tin nhắn ngắn gọn: tôi cần vài ngày riêng tư. Và chỉ vài giờ sau, khi ánh nắng nhẹ trải trên cao nguyên, một chuyến bay từ Thượng Hải đáp xuống sân bay Liên Khương, Đà Lạt. Từ xa, bóng dáng quen thuộc với chiếc mũ len xám, áo khoác be và chiếc khẩu trang lớn che gần nửa khuôn mặt là Đàm Tùng Vận. Cô không ngờ rằng người đón mình lại chính là anh. Đà Lạt buổi sáng mờ sương, lạnh đến mức hơi thở hóa thành khói. Từng tia nắng nhẹ chiếu qua những hàng thông, dọi xuống con đường dẫn vào trung tâm. Hứa Khải đứng chờ sẵn bên chiếc xe Jeep nhỏ, đôi tay đút túi áo, ánh mắt sáng lên khi nhìn thấy cô. Em đến rồi à? Anh cười nhẹ, giọng nói khàn đặc trong gió lạnh. Anh, sao lại ở đây? Đàm Tùng Vận khẽ hỏi, vẫn chưa tin nổi. Hứa Khải chỉ nhún vai, đáp khẽ, sinh nhật anh, nhưng người anh muốn cảm ơn là em. Vậy nên, chuyến đi này, coi như quà cảm ơn của anh dành cho em nhé. Cô nhìn anh, ánh mắt chứa một niềm xúc động khó tả. Bên tai vang tiếng gió thổi qua rừng thông, mùi cỏ ướt thoang thoảng và mọi thứ dường như dừng lại trong giây lát, chỉ còn ánh mắt họ nhìn nhau. Hai người ngồi trong một quán cà phê nhỏ nằm trên đồi, nơi có ban công gỗ nhìn xuống thung lũng hoa, không paparazzi, không ống kính, chỉ có hai trái tim đang nhẹ nhàng mở ra. Hứa Khải chống cằm, nhìn Đàm Tùng Vận nhấp từng ngụm cà phê nóng. Anh chưa bao giờ thấy ai uống cà phê mà vẫn mỉm cười được như em. Cô bật cười khẽ, vì có người đang nhìn em mà không chớp mắt. Anh đáp, nửa thật nửa đùa, thì anh đang sợ, nếu chớp mắt, em sẽ tan biến mất. Không khí chợt lặng đi, chỉ còn tiếng gió thổi qua hàng thông và tiếng nhạc nhẹ vang từ chiếc loa nhỏ trong quán. Một cặp đôi lặng lẽ nhìn nhau không cần nói, vì mọi thứ đã quá rõ ràng trong ánh mắt. Buổi chiều, họ ghé qua đồi hoa lavender nơi sắc tím trải dài như một giấc mơ. Đàm Tùng Vận xoay người giữa cánh đồng, váy dài tung bay, tiếng cười vang trong gió. Hứa Khải đứng lặng nhìn, máy ảnh trong tay bấm liên tục. Cô quay lại, hỏi, anh chụp nhiều thế, để làm gì? Anh mỉm cười, để sau này khi nhớ em, anh có thể nhìn lại. Cô khẽ ngẩn người, đôi má ửng hồng, ánh mắt tránh đi, giọng nhỏ hơn, anh nói như thể chúng ta sẽ xa nhau ấy. Anh bước lại gần, dừng ngay trước mặt cô, giọng khẽ nhưng đầy chắc chắn, không, vì anh không có ý định để em rời xa đâu. Khoảnh khắc ấy, gió thổi qua, hương hoa bay nhẹ quanh họ. Và rồi, không hẹn trước, Hứa Khải khẽ nắm tay cô, một cái nắm tay nhẹ, nhưng khiến trái tim hai người đập mạnh như cùng một nhịp. Trời Đà Lạt về đêm lạnh hơn, nhưng ánh đèn quanh hồ Xuân Hương khiến không gian trở nên lãng mạn lạ thường. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đi dạo bên bờ hồ, tay trong tay, lặng im trong làn sương mỏng. Anh bỗng dừng lại, quay sang nhìn cô, em biết không, đôi khi anh nghĩ, nếu mọi thứ chỉ là diễn xuất thì anh đã không sợ mất em thế này. Cô ngước lên, ánh mắt long lanh, anh đang nói gì vậy? Anh khẽ cười, giọng trầm ấm, anh không biết tình yêu của người khác thế nào, nhưng của anh đơn giản lắm, anh chỉ muốn mỗi khi sinh nhật đến, mỗi khi nhìn lại, vẫn thấy em bên cạnh. Và nếu có thể, anh muốn được nắm tay em, đến hết những ngày còn lại. Đàm Tùng Vận im lặng, rồi khẽ gật đầu, một giọt nước mắt long lanh rơi trên má, nhưng là giọt nước mắt của hạnh phúc. Hứa Khải khẽ đưa tay lau đi, giọng nghẹn lại, em khóc rồi, nhưng anh thì đang mỉm cười, vì cuối cùng, anh đã nói ra được điều anh giấu bấy lâu. Sáng hôm sau, trước khi rời Đà Lạt, Hứa Khải đưa cô đến cầu tình yêu nơi có những ổ khóa treo khắp lan can. Anh cầm trong tay một chiếc hộp nhỏ, mở ra, bên trong là một chiếc nhẫn bạc đơn giản, không đính kim cương, chỉ khắc một dòng chữ nhỏ For Yours HK và DTV. Anh nhìn cô, khẽ nói, không cần ánh đèn Paris, không cần khán giả, ở đây, dưới trời Đà Lạt, anh chỉ muốn hỏi một điều thôi. Em có muốn cùng anh đi hết quãng đường này không? Cô nhìn anh, ánh mắt rưng rưng, không cần nhiều lời. Cô gật đầu, một cái gật đầu nhẹ, nhưng khiến cả thế giới như dừng lại. Anh cười, khẽ đeo nhẫn vào tay cô, rồi nói nhỏ, anh đã từng nói sinh nhật là ngày hạnh phúc nhất của anh. Nhưng hôm nay, anh biết mình đã sai, ngày hạnh phúc nhất chính là ngày em đồng ý ở bên anh. Chuyến đi kết thúc bằng bức ảnh hai người đứng giữa rừng thông, nắng sớm rọi xuống, tay nắm tay, ánh mắt nhìn nhau dịu dàng, không kép dần, không chia sẻ công khai, nhưng ai nhìn vào cũng hiểu họ đã không còn là hai người bạn diễn nữa. Và rồi, vài ngày sau, bức ảnh vô tình bị rò rỉ lên mạng, cả Weibo, Douyin và Twitter đều nổ tung. Hứa Khải Đàm Tùng Vận du lịch Đà Lạt cùng nhau, khoảnh khắc cầu hôn trong rừng thông Đà Lạt, liệu có thật? Nhưng thay vì im lặng, lần này Hứa Khải chỉ đăng một tấm hình, kèm dòng chữ, cảm ơn vì đã cùng anh đi qua một mùa sinh nhật đáng nhớ nhất, và bên dưới,
Đàm Tùng Vận bình luận cảm ơn vì đã để em cùng đi qua mùa hạnh phúc ấy. Không ai biết họ bắt đầu từ khi nào, không ai biết khoảnh khắc nào biến bạn diễn thành người thương. Chỉ biết rằng, từ bữa tiệc sinh nhật đến chuyến đi Đà Lạt, mọi ánh nhìn, mọi lời nói đều mang theo sự dịu dàng khó giấu. Giữa ánh nến, giữa sương mờ, giữa rừng thông và hoa oải hương họ đã tìm thấy nhau. Không phải trong kịch bản, không phải trên màn ảnh mà trong đời thật nơi con tim biết nói thay lời. Anh đã từng nghĩ, tình yêu là một cảnh quay đẹp trong phim. Nhưng rồi anh gặp em và anh biết, tình yêu thật còn đẹp hơn tất cả những cảnh quay ấy.